Xin trân trọng giới thiệu đến quý vị truyện ngắn Chuyến tàu trên sông Hồng của tác giả Mai Thảo, người đọc Thái Hoàng Phi. Hình dung thấy một cái bến tĩnh lẻ. Buổi chiều mùa đông, những trụ xi măng ướt sương, ánh đèn dầu le lói hắt ra từ những quán lá thấp. Đám người ngồi chen vai trên những hàng ghế nối liền, xây lưng ra mặt bến. Những đứa con gái mặc quần đen, áo cánh trắng, ngoài khoác áo bông đột chỉ như bàn cờ tướng, áo len xanh đỏ đan hình quả trám, hình tổ ong, hình dây thừng, thoăn thoắt múc đồ ăn từ những chậu sành da hươu vàng đậm ra những cái đĩa quả đào, thịt ba chỉ kho, nước thịt nâu đậm nhếch nhoáng, sao mỡ nổi dày trên mặt, đậu nhồi lớm đớm như cuộn hành xanh non, món giả ba ba có ốc an chuối chát và riềng mẻ quyền quyệt lổn nhổn, cá chép kho sắc từng khoanh mỏng, mỗi khoanh còn nguyên một thỏi trứng vàng. Mưa lất phất ngoài trời, người mại bản Trung Hoa cởi trần ngồi trong một túp lều dựng ở đầu cầu, đi xuống con tàu phì phà thở khói. Và thằng nhỏ đứng đó. Nó đội mũ trắng, quai mũ kéo căng xuống cằm, quần trúc bâu xột xoạc, cái áo ăn bạc gà quá khổ may dài đón tuổi thùng thình tới mắt cá chân, tay áo phải bệnh lên đến 2 vòng, thả hết sẽ chùm kín ngón. Bữa cơm đầu ghế trong những quán lá thấp kia sao mà vui ấm ồn ào, sao mà ngon miệng ngon mắt đến thế. Đứa nhỏ muốn vào đó ngồi, gọi đồ ăn, cầm đũa cầm bát như người lớn, nhưng mẹ nó đã gói sẵn cho nó một bữa ăn đêm đến trên tàu rồi. Một gói muối vừng rang mặn, mẹ ngồi xổm rang vừng trên cái bếp kiềng 3 chân trong căn nhà bếp sát vách chuồng trâu, khói rơm kết đóng thành bồ hóng phủ kín như một lớp rêu đen nhảy trên các đầu kèo. Mẹ giả vừng trên cái nia tre nhỏ rồi gói vào lá chuối tươi cùng với khoanh cơm nắm nhuyễn như bột mẹ nấu trong cái niêu đất nhỏ bằng gạo tám thơm, để dành trong hũ sành đặt dưới gầm bàn thờ, bằng nước mưa mùa hè chảy xuống cái bể rêu có ống máng cao dẫn nước từ đầu trái xuống. Và đứa nhỏ ngoan ngoãn nuốt nước miếng quay đi, nghĩ rằng chuyến đi đầu tiên trong đời nó phải có cái bữa ăn dọc đường thanh đạm ấy. Nó đi thẫn thờ chờ giờ khởi hành. Ra khỏi bờ ao có bè rau muống thả dài dưới bóng cây sung, cây mít, có luống khoai ngứa lá to bản đỏ tía bờ ao bên kia, có cá chuối dưới chân cầu ao, cá bóng mít vương cái bụng trắng phao phao những buổi trưa nắng êm ả, điểm từng tiếng động lập bập của trái rụng trong vườn. Ra khỏi cái ngõ rúi những tinh sương xanh, nó cầm cái nỏ cao su gạt ổi chờ rình con chim chào màu, sáng nào cũng đến đậu trên ngọn cây xoan. Ra khỏi căn nhà lá 3 gian 2 trái, có bàn thờ ông bà ông vải, kê chính giữa, đằng sau bộ trường kỷ, trên để một khay chén tống chén quân và một bình trà Ninh Thái chữ tàu đỏ chói. Buổi chiều tuổi nhỏ ấy, đứa nhỏ đã vượt qua con đường tàu chìm khuất dưới đám cỏ bồng, đi qua vùng ngoại ô là xóm cô đầu ngày trước, tới chân bức tường thành cổ ngập ngụa lá xấu lá bàn, rồi là những con đường đầy than và những chuyến xe gòn, rồi là những ống khói của nhà máy dệt sau những bức tường màu xám cao ngất. Và nó đã đứng đó chờ đợi chuyến tàu thứ nhất trong đời ngược dòng chở nó vào cái thế giới hiện lên trong tưởng tượng ấu thơ như một chân trời cách trở 1000 trùng là Hà Nội. Hình dung thấy một con tàu nằm sát kề mặt bến, cái ống khói đen chuỗi lầm lì thả ra những đợt khói trắng vật vờ trên miệng. Một con tàu già nua ọp ẹp, nước sông rỉ rề lên láng suốt 3 khoang hầm tàu. Bọn phu cởi trần đêm ngày thay phiên nhau múc nước đổ ồm ọp ra sông, tát ra tới đầu nước vào tới đó. Một cái cầu mong manh vắt chênh vênh từ kè đá bến xuống cửa khoang tàu ướt nhảy. Đứa nhỏ hoàng hồn thở ra khi đến hết cái cầu dập dềnh nguy hiểm. Nó run chân, nó lạnh người, chỉ sợ bước hụt lộn nhào xuống lòng sông. Đám người xuôi ngược nằm ngồi ngổn ngang giữa đám hàng hóa chất đống, muối bể đựng trong bao tải ướt nhẹp, mặt bao đánh dấu từng tên cửa hàng. Bao muối quật mạnh xuống sàn tàu vỡ toang, muối nhỏ hạt hồng hồng phù sa chảy ứa từng đống lớn. Gạo cám và ngô khoai toát ra mùi ẩm mốc ngai ngái. Trứng vịt, trứng gà xếp đầy trong những cái giành đặt ở những xó góc riêng, tránh xa những lối đi. Đòn gánh, quang thúng, vĩ bườm, tay nải thòi lòi từ những gậm ghế chạy dài suốt khắp hai mạn. Ánh đèn sáng trưng, cái ống khói vượt khỏi hầm tàu chiếm một khoảng rộng chính giữa con tàu thở phì phà. Hơi nóng rừng rực choáng váng phả lên từ cái lò than vĩ đại dưới hầm. Đứa nhỏ lần bước về mũi tàu, chọn được một chỗ ngồi trên đống hàng hóa, len lén ngồi xuống. Gió sông ném mưa vào mặt nó, làm tỉnh táo hẳn cái trạng thái lạc lõng kỳ thú của cuộc phiêu lưu đầu đời. Cặp mắt con chim ra ràng, mở thao láo, ngó nghiêng nghiêng, đựng đầy hình ảnh. Đống dây xích sắt quất nhiều vòng quanh cái trụ bóng loáng. Những cabin đánh số chiếm một khoảng riêng. Người chủ tàu ngậm tẩu bệ vệ đi đi lại lại trên khoảng hành lang cách ngăn bằng một cánh cửa thấp. Rồi mặt sông mà bóng tối đã phủ xuống cùng mưa bay, bỗng vang động những tiếng còi hú dài lanh lảnh. Tiếng lạc sạc của cái cầu cổ được kéo lên, dây thừng cây cầu được kéo lên, dây cáp rời trụ buộc trên bến buông thả lởm bởm xuống mặt nước. Bốn người phu cởi trần gò mình chạy quanh trục neo. Cái neo rút lên từ từ lẫn vào mũi tàu. Đứa nhỏ ngoảnh cổ nhìn lại, mặt bến xa dần, hẳn đi trong khoảng cách biệt bắt đầu. Những ngọn đèn vàng ệt, những bóng người nhá nhem chuyển dịch trên cái bến trống thoáng chợt rộng hẳn ra vì con tàu đã thôi án ngữ. Tiếng nước chảy ngược gào réo hai mạn. Nghiêng đầu ngó ra mặt sông tối om thoang thoáng vệt nước trắng xóa. Con tàu ngược dòng sông Hồng ra khỏi tỉnh và những bờ bãi hoang vu, những làng xóm im lìm bắt đầu. Hình dung thấy đứa nhỏ ngồi đó và nó nghĩ đến cái thôn xóm hẻo lánh bên đường xe lửa nó vừa giã từ, đến cái tuổi nhỏ như một bông hoa đồng, một ngọn cỏ nội nó vừa bỏ lại. Những ngày mưa bão ở quê cũ, nước dền mặt ao, mấp mé đầu thềm. Nó đầu đội mưa bắt cá lạc, nhặt trái rụng, cái mặt tái mét, quần áo dán chặt vào thân thể nhợt nhạt run rẩy, nhưng tâm hồn mừng vui như mở hội. Đứa nhỏ yêu những ngày nước lụt, những ngày mưa bão như thế. Ban đêm nó tỉnh dậy khi nhạc mưa rào rào trên mái, khi gió quật đập dữ dội làm những kèo nhà có két lay chuyển, khi những hàng xóm, những tiếng ý ới hò nhau chống nhà vang động trong mưa. Buổi sáng nó nhảy cận xuống đất, chạy vội ra đầu trái nhìn lên. Mây hoang hoang đầy trời bão động. Mẹ nó kéo lết vào, bắt mặc áo, bắt đi guốc. Nó thoát khỏi tay mẹ, chạy ra lấy thao đồng, hứng nước mưa từ đầu ranh trút xuống, ngồi thu lu. Nước chảy tràn lan khắp cùng ngõ trước sân sau. Nước băng băng dồn đổ, đâu đâu cũng là nước. Cái cảnh tượng ngập lụt của tuổi nhỏ ấy là sự mê thích sảng khoái rất tạo vật, rất thiên nhiên mà đứa nhỏ đang hồi tưởng từ một chuyến tàu đang ngược dòng về thành phố lớn. Hình dung thấy con tàu đó trên con sông đó, con sông Hồng như dòng máu đỏ tươi chảy băng băng khắp vùng trí nhớ bâng khuâng. Con sông như một đời sống vĩ đại, bên này bãi lỡ, bên kia bãi bồi. Tiếng sóng giữa dòng trùng trùng ca hát. Tiếng sóng dập, cái tiếng dập mênh mông đầu ghềnh nơi tả ngạn bị hút xoáy mãi miết. Nước xôn xao róc rách, đẩy lùi mãi những bãi dâu và những nương khoai vào những chân tre cũ. Nơi tả ngạn, ngọn sóng hiền lành mùa lũ này qua mùa lũ khác. Đứa nhỏ trôi theo con tàu trên dòng Trường Giang hùng vĩ, chợt nhớ tới những con sông làng thon mềm dải lụa, có trâu đầm từng đàn dưới bóng đa nghiêng. Có những chiếc cầu đá dẫn tới một phiên chợ sớm đầu đình. Có những cầu gạch mở vào những cái ngõ lang thang mất hút. Có cỏ gà trên gò đống, cỏ ống trên mồ mả. Có những cầu tre tai vịn chồng chành. Đêm đêm có anh đom đóm lập lòe, có ánh trăng mướt trở tới những khoảng sân gạch bát tràng nồng ấm hương lúa đầu mùa. Tiếng quạt thóc, tiếng đập thóc rào rào, màu lúa vàng diệp dưới ánh trăng nhễ nhại. Tiếng cười, tiếng đùa ròn rã là âm thanh đầm ấm của những năm tháng được mùa thỏa thuê trong hạnh phúc quê mùa và yên vui đơn giản. Đứa nhỏ nhớ mãi cái cảm giác lạo xạo dưới lòng chân khi nó giang tay đi rê rê, miệng ngậm một cọng rơm tươi giữa đám thợ gặt từ những phương trời khác đeo hái tới làng, lại đeo hái lên đường tới những cánh đồng chưa gặt hái khác. Nó thấy người ta nói chuyện tiếu lâm, người ta tự tình, người ta yêu nhau. Và khi đám con trai lạ bỏ làng đi, nó cũng đứng tần ngần dưới chân đê, nhìn theo cái hàng một dài tắp kéo dài trong ánh bình minh, rồi nhỏ dần như một sợi chỉ và mất hút. Nhớ tiếng trống làng thùng thùng, tiếng chuông chầu buổi tối, tiếng mõ niệm buổi trưa, tiếng gà gáy buổi sớm, tiếng chó sủa đêm. Nhớ những âm thanh mộc mạc nghìn đời của đất của đồng. Nhớ tiếng trống làng thùng thùng, tiếng chuông chầu buổi tối, tiếng mõ niệm buổi trưa, tiếng gà gáy sớm, tiếng chó sủa đêm. Nhớ những âm thanh mộc mạc nghìn đời của đất của đồng, của hoa, của cỏ. Nhớ tiếng ếch nhái ảo ượp dưới ao bèo Nhật Bản, tiếng ve rang rang, tiếng sáo diều vi vu bất tận trên nền trời rộng, tiếng đòn gánh kẽo kẹt rập rình, tiếng chân đi nặng nặng của đám tuần vác mỏ canh đêm, là những tiếng động cũ kỹ thuần túy của xóm làng. Có ao sen đầu đình, giếng đá đầu quán, có những chuyến xe buýt cà rịch cà tang thở khói khét lẹt trên mặt đê cao. Đứa nhỏ sống trong thứ thời gian rất thơ và rất xanh của bốn mùa, thứ không gian tình cờ của mưa mưa nắng nắng. Nó sống trong cái thế giới của chuồng trâu, bếp lửa, của khói xạ lượn lờ trên mái tranh, của hương hoàng lan thoang thoảng trong cây, của hương bồ kết cay cay trong tóc. Nó nhớ lại tuổi nhỏ như một con chuồn chuồn ngất ngư trong biển nắng, cái tuổi nhỏ như say rượu, cái tuổi nhỏ nằm tròn thành một giọt sương mai giữa đất trời, cái tuổi nhỏ ru nó bằng nhịp võng đưa, cái tuổi nhỏ thật nhỏ, cũng thật hiền, thật non và cũng thật xanh. Cái tuổi nhỏ của cái mũ trắng nó đang đội, của cái quần trúc bâu sột soạt nó đang mặc, của tóc mới đâm cứng như rễ tre, của da mới vỡ đầy vết lang ben, của tiếng nói khao khao như tiếng gà trống. Cái tuổi nhỏ thật là tuổi hồng, cái tuổi nhỏ ở đồng chưa từng biết thế nào là ánh điện, là đường nhựa, là ngã tư, là phố phường. Hình dung thấy chuyến đi đó trên con tàu, trên hồng hà. Đêm trên sông lớn trải khắp bốn hướng mênh mông. Đứa nhỏ ríu mắt gục xuống cái mũ trắng trên đầu gối, thiếp đi. Bỗng nó bàng hoàng thức dậy. Con tàu ngược dòng như lãng đãng trườn đi trong khói sương và chim bao mơ hồ. Rồi là một hồi còi. Từ cái đỉnh ống khói, tiếng còi được ném lên vòm trời, khởi sự là một thứ âm thanh đặc quánh hơn nước. Tiếng còi vụt lên thật cao, còi rùng mình rồi phóng về hai phía, vẽ lên bằng cái âm thanh ngân ngân vang vang kỳ lạ của nó tất cả những bờ bãi, những cúi mõm, những đầu ghềnh, những khúc quanh, những ngã ba nhạt nhòa trong bóng tối. Tiếng còi vang động một vùng làng sớm ngủ thiếp, lọt vào những cánh cổng đóng kín, lan tới những khoảng sân vắng, những cái bếp tro than nguội lạnh, những bờ ao kín đặc trong sương. Từ lòng sông chuyển cả không gian mịt mùng, chuyển cả thời gian thâm thẳm, chuyển những vì sao lạc, những ánh trăng suông, cái điệp điệp trùng trùng của Trường Giang, cái mênh mông ngút mắt của bãi bờ, của cửa biển, của khơi xa, của núi rừng vào những làng xóm. Làng xóm trùm kín lấy và lắng động bồi hồi mãi mãi. Con tàu đi vào một khúc sông khác, nhưng tiếng còi đêm còn lại vĩnh viễn với hồng hà. Đứa nhỏ nghe tiếng còi, và tiếng còi bao nhiêu tháng năm sau này còn ám ảnh thần trí nó, kết tinh thành cái âm thanh của tuổi nhỏ mất dần từ một đêm bỏ làng ra phường phố. Lớn lên, đi qua một con sông nào, dừng lại ở một bến tàu nào, đứng ngắm một dòng nước nào, trong đầu óc đứa nhỏ lại nổi dậy cái âm thanh não nùng lê thê của tiếng còi trên dòng sông Hồng của một chuyến đi tuổi nhỏ. Cúi đầu xuống và nhắm mắt lại mà theo dõi cái âm thanh không bao giờ mất ấy trong dòng hồi tưởng. Nó lại như thấy vẽ ra trước mắt con tàu cũ, cái bến xưa, và tất cả những hình ảnh của một tuổi nhỏ chơi với như một cánh bướm ma ẩn ẩn hiện hiện trong sương mù quá khứ. Đó là đợt gió lùa vào tiềm thức, tiếng nức nở của tuổi thơ, tiếng thở dài của quá khứ, khi hình hài và tâm hồn nó bây giờ đã đổi khác. Đó là âm thanh khởi đầu cho một trình tự hồi tưởng xa thẳm, khi nó muốn nhỏ lại như tuổi nào để được ngậm một cọng rơm tươi chạy miết trên những con đường đồng dẫn đưa vào thiên đường cũ. Hồi tưởng lại một buổi sáng nhợt nhạt, con tàu ghé bến Hà Nội rồi, phường phố lớn chập trùng, đứa nhỏ bàng hoàng đi lên, và con sông Hồng, và tiếng còi, và chuyến tàu đã bỏ lại sau lưng cùng tuổi nhỏ. Hết truyện. Tủ sách giải trí và giáo dục tinh hoa.